Bây giờ là tháng 5 năm 2024 và đây là khung cảnh trường mình của những ngày cuối năm học này. Ở trường đại học ở Mỹ của mình, mỗi khi mà có một cái sự kiện chính trị nào đấy mà các bạn học sinh quan tâm thì các bạn sẽ thường có phương pháp là biểu tình để có thể bày tỏ được quan điểm và ý kiến riêng của mình. Ngày trước khi mà có kháng chiến chống Mỹ ở Việt Nam thì các bạn học sinh trường mình cũng đã từng biểu tình ở trên bãi cỏ này. Đây là ở trên sân trường mình và đằng sau lưng mình là một cái gọi là encampment, tức là các bạn ý sẽ xây những cái lều và những cái poster để biểu tình với trường mình. Tại vì trường có một cái khoản investment là khoản đầu tư tiền vào một số công ty bán vũ khí cho Israel ấy. Cho nên là các bạn ý đang muốn camp để mà phản đối lại cái chính sách đấy của trường. How many days have you guys been here? I think since Thursday, so people come in and out. Some people stay all the time, other people just like hang out here, study here, eat here, and go home. I think it's a teacher on Vietnam and Palestine, so like the solidarity or like similar struggles between them. Cho tới năm ngoái thì mình quyết định nghỉ học gap year 1 năm và trong khoảng thời gian nghỉ đấy thì cũng có 1 tháng mình được đi du lịch đến Trung Đông và được đặt chân tới Palestine. Yes. Because I know that. What? I know so too. I love Vietnam. Video lần này sẽ là câu chuyện đầy cảm xúc của mình về chuyến đi đặc biệt đến Palestine. Mình sẽ đi qua 3 thành phố là Jericho, Hebron và Bethlehem với những trải nghiệm mà mình không bao giờ có thể quên được, như là leo lên xe của những người lạ để đi vòng quanh Jericho, cùng chung sống với người dân Palestine ở Hebron và khám phá nơi sinh ra của Chúa ở Bethlehem. Hành trình để đến nước Palestine thực sự là không hề dễ dàng. Mình phải làm rất là nhiều research mới biết được cái con đường an toàn để đến được khu vực này là gì. Bởi vì các bạn biết không, ở Palestine nó không có một cái sân bay nào cả. Nên là mình và anh Duy đi cùng mình phải vượt biên đúng cách, qua cửa khẩu từ Jordan là đất nước lân cận và đi đường bộ qua King Hussein Bridge. Thì sẽ có một cái biển Bridge Security Management dành cho người ngoại quốc, foreign arrival. Sau khi xong hết giấy tờ thì chúng mình sẽ đi cái bus này. Bắt buộc phải đi bus này mới được qua cái border này nha. Giờ mình đang ở trên bus để đến Jericho. Chuyến bus này đầu tiên là không có ai nói tiếng Anh cả. Mình không biết là mình có đi đúng xe không. Khi đi qua cửa khẩu thì mọi thủ tục an ninh hay là kiểm tra đều được quản lý bởi lực lượng an ninh của Israel. Nhưng mà mảnh đất phía sau cửa khẩu thì sẽ được gọi là khu vực bờ Tây, chính là lãnh thổ của Palestine ở phía Tây của Jordan. Chuyến xe bus của mình để tới được Jericho mất khoảng vài tiếng đồng hồ. Và khi bọn mình tới nơi thì cũng đã là 11 giờ rồi, nên là mình cảm thấy kiểu vô cùng đói luôn. Bây giờ bọn mình đang đi ăn tối ở đường phố của khu Jericho. Không hiểu tại sao rất nhiều nhà hàng đây đều có biển hiệu ghi chữ Coca-Cola. Coca-Cola everywhere. Quanh đây cả khu phố mình tìm toàn là đồ fast food, nên là đi bộ thì đành phải ăn đồ fast food. Gà rán, hamburger. 10? Half kilo? Yes, thank you. Bọn mình đang đi mà dừng lại hàng dâu ngon quá này, nên là mua luôn. Mùi rất thơm. 5 đồng cho nửa cân. 1 đồng 1 lạng. 1 đồng 1 lạng. Thế là mình cũng nào mình đang đơ rồi, đói quá à. 1 đồng là 7.000 Việt Nam. 7.000 1 lạng, quá rẻ. Quá rẻ. Đây bạn nhìn quả dâu nó to chưa này. Đây bác đang chọn vào hộp cho mình. Ui, ngon quá nhá. Very good. Very good. Very good. Thanks So so much. nice. Where's this strawberry from? Where is it from? Gaza. Okay. Very good. Very good. Fresh and tasty. Thank you. Do you have track? Thank you. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome to Jericho. Thank you. Where is it from? From Vietnam. Vietnam. Yes. Good Vietnam. Yeah. We are going to KFC. KFC. Over there, right? This way. Okay. This way, okay. Thank you so much. Yes. Good night. Mình định ăn một hàng local mà mình tìm xong rồi nó bị, chả biết nó biến mất đi đâu hay là nó đóng cửa gì đấy. Này hàng kia có thịt nướng ấy, thử ra xem. Okay. Hi. Is it sweet? Quẩy. Sweet, right? Cái đồ ngọt. Okay.
Later. Thank you. Hello. Falafel. Falafel. Is it falafel? Yes, falafel. Falafel. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Chưa đi mà người ta đã cho mình ăn miễn phí rồi. Ngon đấy. Tự nhiên hôm nay ăn falafel là thấy ngon nhỉ? Hay là đói ăn cái gì nha. Đi đâu mọi người cũng chào đón rất là nồng nhiệt. Cái màu đỏ quen thuộc. Người ông của tôi. Đấy, các em từ tầng 2 KFC này. Rất là háo hức chào bọn mình. Hello. Hello. Sweet. You? Mother. Khalid. Kalin. Nice to meet you. What's your name? Anne. Yeah. How old are you? How old are you? I'm Arabic, not English. I know English. No, no English. Oh, okay. Biết mỗi một câu thôi để. Biết mỗi một câu. Hello. Hello. Marhaba. Sorry, sorry. I'm sorry. Hello. Hi. Hi. Thằng này nhìn rất là tươi. Nhìn màu sắc này muốn uống luôn mà. Việt Nam. Yes. Hello. Thank you. Yes, two. No sugar. Bây giờ bọn mình sẽ uống nước ép lựu, là một món rất là phổ biến ở Trung Đông của một cái cửa hàng. Đây, ngay gần cái chỗ mình ở. Đây là As You Like, một cụm từ rất phổ biến ở đây. Bất khi nào có du khách thì đã bảo là As You Like, nghĩa là kiểu bạn thích như nào thì bạn có thể chọn như thế. Ồ, sao nó màu cam ta? Ồ, có chú này. Chú này thấy bọn mình lạ quá nên chụp ảnh. Đúng lúc mà bọn mình đang mua nước ép lựu thì có 3 người thanh niên cũng là người dân ở khu vực đấy đến, xong rồi bắt đầu chào hỏi, nói chuyện rất là thân mật với mình luôn. Và còn kiểu quay video livestream bọn mình là ôi kiểu đang có du khách lạ đến khu vực Jericho ấy. Thì ban đầu mình cũng hơi sợ và lo lắng một tí, tại vì mình không quen họ, mà họ nói chuyện rồi quay video của mình rất là nhiều. Thank you. Yeah, because all the day moon up in the sky. Oh, Moon City. All the day. All day. All day. Morning, moon up the sky. Oh, okay. wow. That's nice. Wow. Okay. Come. Chú có bảo mình là cả ngày In summer, in ở winter, thành phố này. Yeah. still here. Yes. Toàn là mặt trăng cả ngày, cả mùa hè, ban ngày. I'm Ozil. Okay. To come to Italiano restaurant. Okay. We'll check it out. Thank you. Yeah, check and come tomorrow. Open. I give you pasta, pizza, noodles, everything. Yeah. Yes. Sofian, this is my stuff. Thank you This is so Sofian. much. Chef Sofian. Italiano. Hi, Sofian. Isa. What's your name? My name's Anne. Anne. Yes. Welcome, Anne. Thank you so much. I'm very happy to see you. Thank Anne. you. Nice to meet you. What's the best thing about Jericho? You can go to. You can come with me. I see all the city. Chú ấy mời đi cùng để đi xem hết này. Yes. Like now? Yeah, no. Khúc này kiểu tim mình đập thình thịch luôn. Tại vì mình chưa bao giờ nhận lời mời của một người lạ để đi chơi cùng họ cả. Và hơn nữa là một đất nước lạ mình chưa bao giờ đặt chân tới. Mình không nói ngôn ngữ của họ. Theo mình nhìn anh Duy, nhưng mà có thể đây là cơ hội duy nhất ở trong đời mình có thể đi như thế này. Mình chỉ có một cuộc đời thôi, nên là mình sẽ nhảy trên xe người lạ này và đi khám phá thành phố Jericho cùng với họ. Nào, đi. Okay. Come. Okay, just pay. Let me pay for you. Sợ nha. Are you hungry? Sorry? Are you hungry? No, we just ate. We already ate. Really? Yeah. Are you hungry? Not hungry. If you want to eat, I give you a meal. We just No ate. problem. You in Palestine, I give you meal. I give you. What do you want? Where are we going now? I want. غدوة عند السلطان. Yeah.
I'm so bad English. It's okay. But I wish you understand what do you mean. Oh yes, Jerusalem. Đây là khách sạn mà nơi các anh ấy làm việc. Hello. Hello. Đó. Khách sạn tên là Siran Hotel and Resort. Yeah. Các anh ấy dẫn mình đi chơi trên xe này. Wow. This is first. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you so much. Have a seat. Yeah. Sảnh khách sạn của mọi người đây rất là đẹp và mọi người siêu hào hứng là cho mình xem tất cả mọi thứ đây. Khách sạn này cũng mới mở thôi nên là mọi thứ mới chỉ có 2 năm này. Wow. Godfather. Yeah. Wow. Mọi người rất là hồ hởi cho bọn mình xem hết tất cả mọi thứ ở đây này. Rồi bar, rồi bây giờ ra hồ bơi. Trời ơi, mọi người quá là friendly luôn. We just arrived from Jordan. Really? Yeah, we were in Jordan yesterday, and then we crossed the King Hussein border. Yeah, over there. Yeah. In Jericho, we have the closet. The Israeli army is closed. Have the checkpoint. Have the closet. But it's very peaceful in Jericho. No, The people here is very peaceful, very welcoming, very friendly. Yes, you know, but you know the situation for the Israeli and Palestinian every time have the. I see. Yeah. It's not good. It's not good. Yeah, So do they have to close all hotels and business now, or? You know, the people is coming right in outside Jericho. Yeah. Now we have checkpoint. The people is not come. Oh, really? Because yes, the people say I want to stay 1 day in the checkpoint. We wait in the car. We have a Palestinian ambassador in Vietnam. He's get married with a Vietnamese woman. Okay. He speaks Vietnamese very well. He even wrote a book in Vietnamese. Okay. Yeah. He's very friendly and welcoming. All the people are staying like Yeah, just like everybody here. So nice. She's making video. Yeah, everywhere. Hello, Thank you. like this. How to say Xin chào Vietnam in Palestinian. It's like welcome. Yes. مرحبا. أهلا Vietnam. أهلا Vietnam. Thank you so much. You are getting famous when she published. Yeah, of course. I wish. I think I get the money. That's funny. Bây giờ các anh còn mời mình để đi xem phòng khách sạn ở trong này. Trời ơi, mình bị sốc bởi sự thân thiện và ý là đón chào họ đối với mình ấy. Đây mình đang ra phòng gym của khách sạn và có một anh chuẩn bị đến Việt Nam du lịch và ngày xưa anh cũng học đại học ở Việt Nam. Đây là anh coach ở phòng gym. Ngày xưa đã ở Việt Nam. I study in Diplomatic Academy of Vietnam, and there's some Palestinian student there. So I'm not sure if you study at the same university as me. It's in Hanoi. It's in Hanoi. Yeah, I'm from Hanoi. Yeah, we're from Hanoi. Which school you study in Hanoi? Yeah, Bắc Khoa University. Or Anh Hanoi University. Hanoi University. Bách Khoa. Oh wow. Yeah. That's a good one. I just studied like only 6 months. 6 months. Like exchange. Yeah. Exchange. Wow. Bách Khoa. Bách Khoa. Awesome university. Hanoi University of Technology. Or something. Actually, I will fly to Vietnam in 14th of February. Who? Yeah, after 10 days. You? Yeah. You're flying to Vietnam? Yeah. Wow. Really? For Wait. visiting or what? Yeah, only tourists. Ho Chi Minh City or Yeah, Ho Hanoi? Chi Minh and Wait, Hanoi. let's meet. You can call us. Yeah, Ho Chi Minh. Yeah. We'll take you around. You have Yeah. Zalo? Yeah. Okay. Vậy là lần tới mình về Việt Nam hết chỗ này là đã có người để mình dẫn tour đi Việt Nam rồi, rất là tự hào, rất là vui. Okay. Yeah. We will. Thank you. Yes, and Sultan Spring.
Bây giờ bọn mình đến một cái khu tên là Em Sosan Spring, là một con suối. Nghe thấy tiếng suối róc rách rồi. Trời ơi, mọi người chờ mình đi chơi tất cả mọi nơi. All the city, you can drink and wash. All the city, this is drinking water. Drink? Oh, drinking water for the city. Oh. You come in a Oh. Anh ấy vừa uống nước ở đấy. Very good for very good for the health. For health. Oh. Number 1 in the world. Okay. This is 10 years thousands. 10,000 years. 10,000 years. Yeah. Wow. In the world. Amazing. Wow. It's really warm. Yes. Very good. Very good. Actually. Yeah. Yeah. Đấy, anh này vừa hát vừa livestream thì phải. Vừa hát vừa livestream ha. Đấy, có một cái camera và cái đèn TikTok ở đây luôn. Ôi, nhà hàng này có một cái khu ngồi và nước nó chảy vào trong này luôn này. Trời ơi. Yeah. Clean every day. In summer, clean this every day. Yes. Anh ấy vừa giới thiệu là tất cả những cái đồ quần áo treo trên tường này là đồ truyền thống của người Palestine, và những cái ngày lễ như là ngày cưới thì sẽ mặc những bộ đồ như thế này. Trời ơi, muốn ngồi đây quá. Isa, your mom and my mom sister. Yeah. Oh. Swim here when you're a kid. I swimming here. But it's so small. What? So small. Yeah, I know. A kid small too. In Ramadan. Yes. Oh, the people. Too much people. Here. You don't have a car. Yeah. For go to home for eat. Every people here you give eat. For Yeah, very you give generous. food for eat. Yeah. Nói chung là ở trong tháng Ramadan ấy thì một trong điều mà mọi người sẽ làm đấy là ngoài fasting ra thì sẽ là chia sẻ đồ ăn. Chia sẻ gọi là give to the poor ấy. Thank you. Wow. What flower is this? Flower khulud. You know Khulud. Khulud, yes. Khulud. Thank you. Very suitable. Đây còn được tặng hoa đấy. Cảm giác nó special snowflake. Okay. Ana mabsut, like I'm very happy. I'm very happy. Ana mabsut. Yes. Ana mabsut. Ana mabsut. Yes. In Vietnam Yeah. tôi rất vui. Tôi rất vui. Tôi rất vui. Yes, tôi rất vui. Yes. Lính cứu hỏa. Yes. Đây là video của team lính cứu hỏa của anh ấy. Yeah. Thank you so much for your service. Welcome. Yeah. Yeah, listen with the car. Listen. Wow. So scary. Wow. Hold on. Formula Yeah. Wow. Oh my god. Mình có một kỷ niệm khá là vui, bởi vì là mình thấy ba anh này rất là thích nghe nhạc và rất thích đua xe này. Thì mình mới nảy ra một ý tưởng là để mình trao đổi văn hóa một chút xíu với các anh, thì mình cũng sẽ chia sẻ cái gu nhạc phổ biến ở Việt Nam của mình. Thì cái tên đầu tiên mà mình nghĩ ra trong đầu nó sẽ là Sơn Tùng MTP luôn mọi người. Thế là mình mở bài nhạc iconic nhất lúc đấy của Sơn Tùng cho ba anh nghe, xong rồi mọi mình vừa nghe nhạc vừa hát theo ấy. Nói chung là ba anh rất là thích cái bài hát này của Sơn Tùng và mình mở. Because I know that. What? Yeah. Trời ơi, mấy bạn này biết Sơn Tùng này. Oh my god. They know Sơn Tùng. Wow. They know Sơn Tùng MTV. لا تاخذهم على المطار. تاخذهم على المطار على الجبل. Tìm về nơi đâu con đèn ta chân trôi giữa bầu trời, màn đêm che giấu từng câu tôi khuất lấp phía sau bờ môi. Tại vì anh thôi tôi sẽ nên đôi khi quá dài khờ, nhắm mắt ở thờ anh không muốn lạc vào trong nỗi đau này. Phía trước bây giờ ai đang nắm chặt bàn tay của em vậy, mong như một trò đùa anh xin giơ tay giơ nữa thôi trước ai bây giờ đây.
Bây giờ các anh ấy đang cho mình lên trên đỉnh một ngọn núi để nhìn thấy view cả Jordan, cả Palestine. Đây, biển chết. View đẹp quá. Hay ngày nào các anh ấy cũng đến đây để chơi vào buổi tối và ngắm view ở đây. Hôm nay khách đặc biệt được đi ké cùng. Okay, so this class is to go to Israel. Yeah. This is Vietnamese dong. Vietnamese How many? In dollars. $2. Yeah. 50,000. So big. $2. $2. Ho Chi Minh, you know? Yes, I know. Yeah, Ho Chi Minh. Yeah. Wow, so big. So present for you. This is, you know. Wow. Now I want food. Okay. In Vietnam, it is Lunar New Year now. Yeah. This is a new year for Vietnamese people. Okay. So this is during the Lunar New Year, we will give people like lucky money. We call it lucky money. Yes. For luck, New Year, good health, with luck and success. So this is our lucky money for you. Yes. Yes, for you. For you. This is lucky money. Lucky in money. Vietnamese. Even Lucky money. Yeah, in Vietnamese culture. Live here alone because you want work and give your family money. Can he go to Gaza to visit No. family and then go back here? No. Okay. If you want to go back to Gaza, he has to stay in Gaza. You want to go to Egypt, from Egypt to Gaza. Just not cross Israel. No. Your mother come here, but you don't accept visa. Who does that visa? Israel. Yes. So why don't he bring his family to Egypt and then Egypt to here? You don't have a passport in here in Palestine. Oh. You don't have a passport. Yeah, only you have a just ID. A green card, right? No. ID. Yeah. This ID. For all the people West Bank. If you have this one, you can go to inside in Israel. If you don't have this one, you can't go to Israel. Israel? Yes. So you can go to Israel with this one? Yes, I can. Okay. I have sure. He doesn't have. Yeah, no. You have just ID in Gaza. Okay, but he doesn't have a passport. Because from Gaza. Hello, bro. Hello. Salam. 10 years إلى 10 سنين بالشركة. All the people Palestinian want peace. I know. Yes. You want peace. I know. But all the people they take care about Ukraine with the war in Russia. But people didn't care about Palestine with Israel. I don't know why. But this is my life. This is my country. I don't leave this my country. My dad, my father, my grandmother live here. I stay here every day. Well, I'm very happy to meet you. Of Very course. happy. Very I'm happy. so happy to meet you guys. Ngày đầu tiên của mình ở Palestine, ở Jericho nó đã có quá là nhiều bất ngờ. Mà chỉ trong khoảng tầm kiểu 24 tiếng thôi mà mình đã hiểu hơn rất là nhiều về cuộc sống cá nhân của họ này, hiểu hơn về những cái struggle riêng, đặc biệt là với anh Sufyan khi mà anh ấy phải ở xa gia đình của mình ở khu vực Gaza như vậy để có thể có một công việc ở Jericho để giúp đỡ gia đình và mẹ của mình ở quê. Hôm nay là buổi sáng thứ 2 của mình ở Jericho nhưng mà là ngày cuối mình sẽ gặp các bạn kia rồi. Nên mình là một người rất là thích viết thư. Thỉnh thoảng khi đi đâu thì mình vẫn chuẩn bị sẵn một vài cái lá postcard để nếu mà mình cần viết cho ai để ghi nhớ lại thì mình sẽ viết.
Mình đến khu vực Jericho này không có một cái kỳ vọng gì là mình sẽ có một cái trải nghiệm tuyệt vời như vậy, là sẽ được đi vòng quanh và lắng nghe câu chuyện về cuộc sống của ba anh ấy. Nên là lúc mà mình rời khỏi khu vực đấy, mình cũng kiểu bị dâng trào cảm xúc nữa ấy. Welcome to Palestine! My last present for everyone. Postcard inside. Ngay sau cái chuyến đi ở Jericho thì mình có lịch trình tiếp theo là đến khu vực Hebron. Các khu vực khác nhau ở West Bank sẽ có những cái chốt của cảnh sát của Israel check cái giấy tờ của từng người một ở trên những cái chuyến xe bus hay là những cái chuyến xe taxi riêng đi từ khu vực này sang khu vực khác của West Bank. Và khi mình đặt chân tới được Hebron rồi thì đấy là một cái cảm giác hoàn toàn là khác. Mình không sống ở motel nữa mà mình ở chung gia đình với một người dân bản địa ở Hebron luôn. Thì câu chuyện ở Hebron cũng như là Bethlehem mình sẽ chia sẻ các bạn ở phần 2 của video này nhé. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tiếng cuối cơ nó vút tên rồi. Oh my god. What does this man was killed 3 days ago. Israeli shoot him. Could you help me read? Yes.